Nha. Hey, xin chào quý vị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube Vin Kung Fu. Trong bài hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn 5 kỹ thuật côn nhị khúc căn bản số 1, phần số 1. Vậy thì xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng theo dõi và tập luyện 5 kỹ thuật côn nhị khúc căn bản nhất có thể. Và mình đang làm cái series côn nhị khúc này thì các bạn nhớ đón xem theo cái trình tự bài 1, bài 2, bài 3, bài 4, hoặc là mình chia phần phần 1, phần 2, phần 3, phần 4 ha. Rồi, xin mời quý vị và các bạn cùng tập luyện và theo dõi clip ngày hôm nay. Kỹ thuật côn nhị khúc thì chúng ta thường chia làm 2 phần. Thứ nhất đó là kỹ thuật côn nhị khúc chiến đấu, và thứ hai là côn nhị khúc biểu diễn. Biểu diễn như bạn hiểu á, biểu diễn là khi mà chúng ta xoay múa tại chỗ. Còn khi mà chiến đấu có nghĩa là chúng ta những kỹ thuật mà chúng ta quật để trong tự vệ thực chiến, cận chiến luôn. Đó là chúng ta đánh. Đó, bạn phân biệt ha. Côn nhị khúc chúng ta chia thành 2 loại như thế. Đó là biểu diễn là múa tại chỗ này. Đó, không? Rồi, bây giờ thì kỹ thuật 5 kỹ thuật đầu tiên hôm nay mình chỉ cho các bạn, nó cũng rất là đơn giản để dành cho những bạn mà chúng ta mới tập luyện côn nhị khúc, chúng ta bắt đầu làm quen khi mà bạn chưa biết đánh côn nhị khúc như thế nào, đúng không? Vậy thì việc đầu tiên để đánh được côn nhị khúc là bạn phải kiếm một cái côn nhị khúc đã nha. Mấy ông nhớ kiếm côn nhị khúc thì mình mới tập được ha. Vậy thì trước khi tập côn nhị khúc thì có một thứ quan trọng. Đầu tiên quan trọng vừa rồi mình vừa dặn các bạn, đó là chúng ta phải mua một cái côn nhị khúc để tập ha. Và cái côn này mình có bán, và nếu bạn nào cần mua thì bạn hãy liên hệ số điện thoại mình để trên màn hình đây, và bạn xem số điện thoại này nhé, để bạn có thể liên hệ mua côn này. Rồi, bây giờ chúng ta trước khi tập thì việc quan trọng đó chính là phải khởi động làm nóng ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng khởi động làm nóng với nhau. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khởi động làm nóng. Khi mà chúng ta đánh côn nhị khúc thì chúng ta ưu tiên phần tay hơn ha. Hiện tại mấy động tác căn bản thì chân chúng ta chưa sử dụng nhiều, chúng ta chỉ đứng tại chỗ thôi. Còn sau này khi mà chúng ta nâng cao hơn, chúng ta sẽ di chuyển chân. Đó, khi mà chúng ta di chuyển chân thì bắt buộc chúng ta khởi động chân hơn. Còn hôm nay chúng ta chỉ khởi động phần tay, phần thân trên ha. Cái phần màu trắng đó bạn thấy không? Từ cái váy áo, từ cái vạt áo đổ lên ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khởi động trước khi tập. Tại sao chúng ta phải khởi động? Không khởi động có tập được không? Nếu mà đặt ra câu hỏi là nếu mà chúng ta không làm nóng khởi động, xoay tay xoay chân thì chúng ta có tập được không? Tất nhiên là tập được ha. Chúng ta đều tập được, nhưng mà khi chúng ta làm nóng khởi động, cơ thể nó vận động nhẹ nhàng từ từ, thì khi mà chúng ta tập nó sẽ tránh được nhiều chấn thương. Giống như là ví dụ tay á, mình đưa lên đưa xuống, thì khi mà mình khởi động trước rồi thì làm nó sẽ linh hoạt hơn, cũng như là nó tránh bị đau, đỡ bị chấn thương hơn ha. Cho nên bạn nên khởi động là làm nóng trước khi tập thể thao ha. Môn gì cũng vậy, khởi động. Trước khi đi bơi ông cũng phải khởi động cho khỏi bị chuột rút. Rồi trước khi tập võ thì cũng phải khởi động làm nóng nhá. Rồi, xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng khởi động. Rất đơn giản, rồi mình sẽ làm thật chậm cho mọi người có thể dễ tập ha. Rồi, đầu tiên là bạn xoay tròn cổ tay. Rồi, siết ngón tay lại này, xoay tròn cổ tay nhá. Rồi xoay tròn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi ngược lại 1, 2, 3, 4, 5. Rồi mọi người cùng tập ha. 6, 7, 8, 9, 10. Thôi rồi bạn để tay ra, uốn tay. Đây bạn uốn sóng này, lên, đẩy qua, lên, đẩy qua ha. Bạn uốn đều lên. 1, 2, 3, 4, 5. Uốn dẻo này, nhìn nó giống như là cái tấm vải ha. Bạn nhớ nha. Rồi uốn dẻo tay này, uốn đều lên. Rồi, uốn dẻo lên. Tập côn nhị khúc chúng ta tập cái tay nhiều á, cho nên bạn làm khởi động kỹ cái tay vào. Rồi ngược lại 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thôi rồi giãn tay ra và đẩy tay thẳng lên phía trước này, giống như chúng ta mỏi giãn lại đó. 1, ngược lại, ngửa lên, ngửa tay lên, đẩy ra. 2, đẩy ra trước. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi rồi bạn nắm tay nhá. Rồi nắm tay này, nắm chặt vào, gồng hết cỡ này. Cái tay bạn nắm siết nắm đấm lại này. Bạn nhớ cái nắm đấm nhá, ngón tay cái bạn bẻ qua như thế này ha. Nắm, mở, nắm, mở, nắm, mở, nắm, mở. Rồi các bạn xoay khuỷu tay nhá. Rồi xoay khuỷu tay, rồi dang cái tay ra này, xong xoay tròn khuỷu tay. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngược lại 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thôi, đưa cái tay lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngược lại 1, 2, 3, 4. Bạn nhìn góc này 5, 6, 7, 8, 9. Thôi, rồi bạn xoay ngang ra, mở hai tay, xoay ra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngược lại 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thôi, rồi ok. Bạn bắt đầu sẽ xoay cổ ha, xoay cổ một xíu cho nó thông thoáng ở phía trên. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngược lại 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thôi, rồi lắc ngang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lắc dọc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thôi, rồi xoay hông. Rồi chúng ta khởi động một xíu cho nó nóng người. Khi đó chúng ta tập nó mới hiệu quả được ha mọi người. Nhớ là các bạn nhớ phải khởi động. Đừng có bỏ qua khởi động ha. Tập cái gì cũng phải khởi động cho nó khỏe. Rồi, chú ý. Thôi, rồi lườn. Nghiêng qua. Đổi. Lườn qua. Cho nó giãn cơ một xíu cho nóng lên. 1, 2, 3, 4, 5. Đổi bên. 1, 2, 3, 4, 5. Thôi, rồi ok. Đó là chúng ta khởi động xong ha. Rồi các bạn lấy côn nhị khúc nha. Chúng ta sẽ làm quen với côn nhị khúc sơ sơ này. 5 kỹ thuật. Rồi, bạn nhớ nha, 5 kỹ thuật hôm nay nó cũng đơn giản thôi. Rồi, bắt đầu chúng ta lấy côn nhị khúc, chúng ta tập xoay, tập cái lực ly tâm này. Bạn đứng dạng chân này này. Rồi, thẳng lưng lên chưa? Rồi cầm côn. Rồi mở một côn ra, xoay ngược lên, từ dưới lên. Này, xoay ngược lên từ dưới lên. Từ dưới ra sau, từ dưới ra sau xoay tròn. Rồi bạn tăng tốc lên dần. Bắt đầu xoay nhanh lên nhá. Rồi xoay 10 tiếng đếm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thôi. Tại sao chúng ta phải xoay cái này? Bạn biết không? Khi mà chúng ta xoay là chúng ta cũng đang khởi động cái cổ tay và làm quen với cái lực ly tâm. Côn nhị khúc là lực ly tâm nhé mọi người. Khi mà cái lực nó quay quanh một cái trục, nó quay quanh một cái tâm. Đó, phát lực ra nha, nó quay quanh một cái này. Được chưa? Chúng ta gọi là lực ly tâm. Rồi tay trái chúng ta làm tương tự. Rồi bạn xoay ngược tay trái lên. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi tăng tốc lên. Rồi chúng ta sẽ có 10 tiếng đếm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cố lên. 9, 10. Thôi, rồi tay trái xong, đến lượt tay phải. Hồi nãy là chúng ta xoay ngược, bây giờ chúng ta xoay xuôi từ dưới lên ha, từ sau lên này, lên trước như chiều như thế này. Rồi bạn bắt đầu 1, 2, 3, 4, 5. Tăng tốc dần lên. Rồi chúng ta có 10 tiếng đếm luôn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thôi, rồi tay trái làm tương tự như thế. Đó, làm cho nó nóng người lên. Rồi xoay xuống này, xoay chiều này, bạn nhìn cái chiều đi nhá. Rồi bắt đầu tăng tốc lên. 10 tiếng đếm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thôi ok. Đó là chúng ta đang khởi động cái tay. Sơ sơ là chúng ta đã thấy nóng lên rồi đúng không mọi người? Rồi, đó là kỹ thuật. Cái đoạn đầu rất là quan trọng nhé. Cho nên cái phần đầu tiên, cái bài đầu tiên ngày hôm nay á, mình muốn các bạn là cố gắng nắm thuộc những cái kỹ thuật làm nóng, khởi động này, xoay tay này, xoay khuỷu này, xoay cánh tay này. Đó, rồi khởi động phần thân trên. Rồi chúng ta làm nóng với cái tay, chúng ta quay tay. Mấy ông hay gọi là quay tay. Chúng ta quay tay một tí, quay với côn nhị khúc nha mấy ông. Mấy ông quay cái khác là chết đấy. Đây học côn nhị khúc. Rồi, bây giờ đó là chúng ta xong cái phần khởi động tạm thời nhé. Chứ thực ra là khởi động nó vẫn còn nhiều cái kỹ thuật khác để chúng ta, giống như là bạn muốn tập côn tốt đúng không? Thì bạn cần phải hít đất nhá. Bạn hít đất khoảng 15, 20 lần hoặc 30 hoặc 40 lần tùy sức của bạn, tùy cái bạn có quen hay không ha. Rồi chúng ta tập hít đất cho tay nó khỏe. Tay khỏe thì nó sẽ giúp cho khi mà chúng ta tự vệ đánh côn ấy, nó sẽ hiệu quả. Tại vì cái lực đánh của chúng ta nó mạnh.
Trong võ thuật bạn nhớ này, có 3 yếu tố cực kỳ quan trọng: nhanh, mạnh, chính xác. Đó, mạnh là mình ưu tiên số 1 này, mạnh này, rồi đến nhanh này, rồi đến chính xác. 3 cái đó không thể thiếu nhá. Khi đánh bất cứ đòn gì, đánh côn vậy, phải nhanh, phải mạnh và phải chính xác ha. Rồi khi mà côn thì chúng ta cầm ở đâu? Đây bạn nhớ này, mình chỉ cho các bạn cái cách cầm côn này. Trong côn tự vệ, trong côn thực chiến thì chúng ta có thể cầm lùi xuống phía dưới đây một chút, cầm ở giữa côn cũng được. Đây là cầm ở đây này, được. Khi mà thực chiến hoặc là cầm lùi xuống đây một chút, để khi mà chúng ta đánh ấy, nó với xa ra. Đây, chúng ta với xa ra, đánh trúng đối thủ để cái khoảng cách chúng ta giữ này, đâm dày, vụt cho nó xa. Đây đơn giản là để chúng ta quật cho nó xa, cho nó dễ trúng và đỡ nguy hiểm. Còn khi mà chúng ta biểu diễn ấy, thì bạn nên cầm lùi lên trên đây nhá. Mình cầm lên trên này, mình hở ra khoảng bằng này, hở một chút đây vậy. Tại sao? Để chúng ta xoay tay cho nó dễ này, xoay như vậy cho nó dễ, xoay cho nó dễ. Khi mà chúng ta cầm ở phía trên này, bạn thấy không? Đó, thì đánh nó dễ hơn, múa tại chỗ nó dễ. Nhưng mà khi mà chúng ta cần bật ra ngoài, đánh ra ngoài thì chúng ta cầm ở giữa đây cho nó dài, hoặc là ngả xuống phía dưới này cũng được. Bật ra, quật cho nó xa ra, quật cho nó xa ra ha. Đó, mình lưu ý cho khi mà cầm côn nhé mọi người. Biểu diễn chúng ta cầm lên trên một tí, nhưng mà chiến đấu chúng ta cầm lùi xuống tí ha. Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vô 5 kỹ thuật ngày hôm nay mình chỉ cho các bạn này. Đây, bạn cố gắng cứ từng phần một, khởi động, làm nóng, rồi những cái lưu ý và chúng ta sẽ tập luyện ha. Rồi thì mục đích chính là làm sao khi bạn xem xong cái video này thì bạn có thể nắm được những kỹ thuật cũng như là tập thật tốt ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vô kỹ thuật căn bản đầu tiên là chúng ta chặn côn lên xuống. Rồi bạn nhớ số 1, chặn côn lên xuống. Rồi mở, rồi bạn nhìn này, kỹ thuật này, cầm côn đứng hiên ngang thẳng này, dạng chân này, rồi thả một côn xuống. Rồi bây giờ mình sẽ làm mẫu cho bạn xem rồi mình sẽ hướng dẫn nha. Rồi kỹ thuật số 1, chặn côn lên xuống. Bạn nhìn trước, chặn côn lên xuống. Rồi tay trái tương tự. Rồi ok, đó là bạn nhìn trước. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Rồi bạn cầm côn này, cầm 2 côn bằng nhau này, thả một côn ra. Sau đó bạn nhấc cái tay cao lên, nhấc cái nách cao lên này, nhấc cái nách cho nó ngang ra, cao lên. Rồi bạn chặn cái côn ở đây, bạn nhìn này, bạn nhìn cái chỗ chặn côn này, bạn nhìn thấy không? Đây này, chỗ vai này này. Đó, bạn chặn như vậy. Chặn vào cái ống nhá, chặn vào cái cây nhá, chứ đừng có chặn vào cái dây. Bạn chặn vào cái dây ấy là cái ống nó sẽ chui lên đây, nó đập vào mặt. Bạn lưu ý nhá, chặn vào cái cây, không chặn vào cái dây. Đó, được chưa? Chặn vậy, bạn nhìn này. Đó, mở nách ra, ngang ra, cao lên, cầm chặt vào. Đấy, nó chặn lên, rồi chặn xuống là kéo xuống. Cũng chặn vào cái cây. Đây, xuống thì nó như vậy, nó chạm vào đây. Nhìn này, chạm vào đây. Lên, nó vào đây. Xuống, nó vào đây. Lên, xuống, lên, xuống. Đó, rất đơn giản đúng không? Rồi bắt đầu 1, 2, lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống. Tăng tốc dần lên mọi người. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thôi, ok. Rồi tay trái lần tương tự. Bạn cứ là tập từ từ thôi nhé, đừng có vội. Võ không có vội, mình cứ từ từ rồi nó mới hiệu quả được ha. Rồi các bạn đánh tay trái tương tự, lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống. Rồi các bạn cứ làm chậm rồi tăng tốc lên nha. Lên xuống rồi tăng tốc này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4 tiếp. 5, 6, 7, 8, 9. Thôi, ok. Đó, rồi tay phải chúng ta luyện lại. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, đó là kỹ thuật số 1. Rất dễ đúng không? Nhưng mà bạn lưu ý nhé, tập làm sao đừng để bị thương. Bạn tập làm sao mà đừng để bị sợ. Khi mà bạn bị thương là bạn bị sợ đòn. Sợ đòn là đánh về sau bạn đánh những cái khó hơn là bạn sợ, bạn không dám đánh, bạn bị nhét đòn đấy nhá. Cố gắng cứ tập chậm. Rồi, kỹ thuật số 2 tương tự như thế, mình sẽ chuyển qua kỹ thuật số 2. Cầm côn, bạn chặn lên. Sau đó bạn nhìn nha, chặn lên xong bạn kẹp vào. Bạn nhìn mẫu trước này. Kỹ thuật số 2, chặn côn, kẹp vào nách. Chuẩn bị. Lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống, lên, xuống,
lên xuống, lên xuống, lên kẹp, lên kẹp, lên kẹp, lên kẹp, lên kẹp. Rồi tay trái lên kẹp, lên kẹp, lên kẹp, lên kẹp, lên kẹp. Rồi bây giờ sẽ chỉ cho các bạn kỹ thuật ha. Bạn cứ xem mẫu trước để bạn hình dung được kỹ thuật, rồi sau đó mình sẽ hướng dẫn cho các bạn ha. Cái áo của tôi hôm nay nó bị hở hở sao. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn này. Mình cầm côn, rồi đứng dạng chân bình thường ha. Cái chân chúng ta chỉ cần dạng chân là được. Rồi một là kỹ thuật giống số 1 chặn lên, một là giống số 1 đấy. Hai, chúng ta này đang nách đang mở này, chúng ta kẹp, kẹp vào đây, lên này, bạn đưa xuống, đưa cái côn, kẹp cái côn nhé, không kẹp cái dây nhé, kẹp đúng cái côn vào, kẹp vào nách như thế này. Sau đó cái côn này, cái tay này bạn đừng có ngỏng nó vậy, bạn cúi xuống như thế này cho nó thẳng xuống, cho nó đẹp này, cái ống nó thẳng xuống, cái dây bạn để căng lên ha, đừng để chùn vào nhìn nó xấu, chùn vào nhìn nó xấu, bạn thấy không, chùn vào nhìn nó không đẹp, phải để căng cái dây đây, giống một cái tư thế chiến đấu, thủ gọn gàng. Rồi cái tay trái bạn có thể thủ như thế này, đó, dạng chân lại này, chưa, đó, lại nha, lên xuống, lên xuống, đây là tư thế rất là căn bản trong côn nhị khúc, thủ, lên xuống, mình làm thật nhanh, lên xuống. Rồi chúng ta bắt đầu luyện nha mọi người, lên xuống. Bạn lưu ý kỹ thuật này dễ bị thương nếu như bạn để tay này sâu vào, bạn kẹp vào cái dây, bạn kẹp vào dây xích ấy, thì cái này nó sẽ bay lên trên này, nó đập vào đầu này, bạn thấy không? Cho nên phải kẹp vào cái cây, dư ra một khúc như thế này nhé, dư ra một khúc như thế này, đừng đây, dư vào tàu này cũng được, miễn là dư, bạn đừng có kẹp sâu quá vậy, cái này nó đập vào, nhớ điều đó ha. Lên xuống, những bạn mới tập chúng ta dễ bị thương lắm nha. Rồi các bạn chúng với mình sẽ cùng luyện lại kỹ thuật này. Rồi 10 tiếng đếm, 1 2 3 4, nhớ khép của trỏ lại này, khép của trỏ sát vào, đừng có băng ra. 5 6 7 8 9 10. Rồi đổi tay, rồi bạn đổi tay này, chỉ cho các bạn đổi tay luôn này. Đây, cái tay này bạn đang cầm ở đây đúng không? Thì chỗ này nó hết chỗ rồi, mình cầm xuống đây, tay trái cầm vào, chỗ nào còn côn ấy, chỗ này hở này, cầm vào đây, mở tay phải ra, lại đảo qua bên trái. Đó, bạn thấy cách đảo không? Rồi kẹp xuống. Rồi khi mà kẹp xong, chỗ này nó hở, chụp vào đây, đảo qua đây, chụp vào đây, đảo qua. Đó là kỹ thuật mà chúng ta đảo qua đảo lại một cái động tác này mà chúng ta đổ bên trái và bên phải ha. Rồi bây giờ chúng ta luyện, đấy là mình chỉ cách đảo luôn nhé. Còn bây giờ chúng ta luyện tay trái. 1 này, kẹp xuống, 1 2 3 4 5, nhớ khép, 6 7 8 9 10. Đó, ok. Rồi chúng ta, bạn kết hợp với cái đảo nhé, bạn chụp vô này, chụp như này, đảo này, chụp đảo, chụp đảo, chụp đảo, chụp đảo. Rồi bạn làm nhanh này, lên xuống này, tay này vừa xuống thì tay này vào luôn, lên xuống, lên xuống, lên xuống, lên xuống, lên xuống, nâng cao đấy, lên xuống, lên xuống, lên xuống, lên xuống, lên xuống, lên xuống. Đó là kỹ thuật số 2, bạn lưu ý không? Đó, nhìn nó vậy chứ nếu để vào đó nó gọn gàng như thế này, bạn cần phải tập nhiều. Nhìn nó đơn giản, kỹ thuật đơn giản, nhưng mà muốn tập được tốt thì phải chịu khó ha mọi người. Không có cái gì là dễ dàng tự nhiên đâu ha. Rồi chúng ta sẽ qua kỹ thuật số 3. Đó là kỹ thuật chặn, cuộn một vòng, kẹp. Đó, nâng cao giờ lên. Mọi người chú ý này, kỹ thuật số 3. Chuẩn bị. Rồi, bạn nhìn mẫu trước nha. Kỹ thuật số 3. Đó, bạn nhìn thấy kỹ thuật số 3 không? Mình làm bên trái. Đó, ok. Chặn, cuộn một vòng, kẹp. Ok. Bây giờ sẽ hướng dẫn cho các bạn. Rồi các bạn chú ý nha, kỹ thuật số 3 này. Cầm cô này. Rồi đứng dạng chân như bình thường. Rồi được chưa? Dạng chân bình thường. Rồi sau đó bạn chặn lên giống số 1. Rồi bạn kết hợp thêm một cái cuộn một vòng này, cuộn một vòng ở ngoài nhá. Bạn nhìn lại này. Cuộn một vòng rồi kẹp lại. Kết hợp số 1 với số 2 tạo ra số 3 nhá. Thêm một cái cuộn nữa. Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Đấy, mình làm chậm này. Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Đó, được chưa? Rất là dễ đúng không? Chặn, cuộn, kẹp. Đó, làm nhanh thì nó ngầu.
Làm nhanh nhìn nó ảo lắm. Đó, rất là dễ đúng không mọi người? Mọi người làm tay trái tương tự nhá. Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Được chưa? Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Chặn, cuộn, kẹp. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ luyện cái số 3 nè mọi người. Chúng ta luyện nha. Mọi người cầm côn này. Rồi chúng ta sẽ luyện. Luyện thì chúng ta học thuộc kỹ thuật xong rồi chúng ta sẽ luyện. Luyện một lúc cho nó nhuyễn tay ha. Rồi các bạn chú ý nhá. 1 2 3, mình làm chậm này. 4 5 6 7 8 9 10. Rồi làm 10 lần nhanh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, đấy là chúng ta làm chậm rồi làm nhanh ha. Rồi tay trái phải làm tương tự. Đây, mình nhớ cái đảo hồi nãy mình chỉ không? Chụp ở đây. Đảo qua, cuộn, kẹp. Chặn, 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 cuộn, kẹp. Rồi làm nhanh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok, đó là 10 kỹ thuật. Kẹp nhiều quá đau cả nách. Các bạn có thể nghỉ xíu ha. Chúng ta cứ chia ra tập. Học võ mà, chúng ta cần thời gian, nỗ lực, kiên trì. Rồi mỗi ngày chúng ta dành ra khoảng 15-20 phút để các bạn luyện ha, để các bạn tập. Bạn ban đầu tập thì nó hơi khó, bạn phải cố gắng xem chậm thôi. Bạn cần tua chậm lại, và có những đoạn mình sẽ tua chậm cho các bạn xem cho tập cho nó dễ. Tại mục đích là làm sao để hiệu quả, các bạn có thể xem xong và tập luyện và thuộc bài luôn nhá. Rồi các bạn cố gắng nắm hết cái kỹ thuật căn bản cô nhị khúc. Sau đó mình sẽ lên nâng cao, lên những cái combo học cô nhị khúc xong rồi chúng ta có những cái bài thi đấu biểu diễn dài nữa. Nó nhiều chục động tác ha. Rồi chúng ta còn 3 kỹ thuật, 2 kỹ thuật nữa, 3 kỹ thuật rồi. Qua kỹ thuật số 4, kỹ thuật đảo thủ trên dưới. Rồi, kỹ thuật số 4, bạn dạng chân. Bạn nhìn trước, 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Thôi, đó là kỹ thuật số 4 mình chỉ cho các bạn, đảo thủ trên dưới. Rồi bây giờ mình sẽ đánh này mọi người, mình sẽ hướng dẫn nha. Cầm côn. Rồi nhấc tay lên, nhấc cao tay lên, y như thế. Tay trái chúng ta đưa xuống dưới, mở ra như vậy, bạn mở ngón tay ra như vậy nhá, nhỏ này, mở cái tay ra như vậy. Đưa xuống dưới để lấy côn này. Cái tay thì bây giờ á, bạn đưa sâu xuống một chút. Này, hồi nãy là đưa vừa để mình chặn cái cây này vào. Đây, hồi nãy mình không chặn tay. Bây giờ chặn tay thì chúng ta đưa sâu xuống một chút nhá. Đưa sâu xuống một chút để tay này nó có côn mà lấy. Rồi, nó ra như thế này, bạn nhìn này, mở ra như thế này. Được không? Lại nha. 1, tay này mở ra, côn vào là chụp lại ha. 1, dễ không? Nhấc cao tay nhé. Rồi 2, bạn thả cái cây ở trên ra, thả cái cây trên. Rồi tay trái đưa qua, hất lên bên trái. Rồi tay phải này nhét vào, y như thế, làm ngược bên, nó thành như thế này. Nắm lấy, lại thả cây trên, đảo qua đây. Thả cây trên, đảo qua đây. Rồi chúng ta sẽ tăng tốc dần lên. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7. Thôi, đó là kỹ thuật mà số 4. Số 4 chúng ta tập đó là đảo thủ trên dưới. Cái này đang thủ thế này. Bạn thấy kỹ thuật này là cực kỳ hay gặp trong côn nhị khúc. Đây, tư thế thủ thế. Cái này để sau này chiến đấu quật ở trên này, quật ở dưới này, là tay dưới quật được, tay trên quật được ha. Gọi là thủ thế để chiến đấu hay để chuẩn bị băm nhau. Được chưa? Đang cầm côn. Đó, được chưa? Đó là thủ thế trên dưới. Rồi chúng ta sẽ luyện để tăng tốc lên nhé mọi người. Mình làm 10 lần chậm rồi 10 lần nhanh. Rồi các bạn chuẩn bị ôn với mình luôn này. Chuẩn bị nha. Bắt đầu. 1 làm chậm, 2 3 4 5 6 7 8. Chuẩn bị làm nhanh. 9 10 làm nhanh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Thôi, ok. Đó. Chúng ta đã giải quyết được 4 kỹ thuật rồi. Đó, thời gian thì nó mất thời gian lắm, nhưng mà thay vì bạn dành ra nửa tiếng để bạn xem những cái thứ linh ta linh tinh ở trên mạng,
thì bạn dành ra nửa tiếng để bạn xem và tập luyện võ thuật cũng như là côn nhị khúc bạn đam mê thì bạn tập thì nó sẽ hiệu quả, đem lại nhiều lợi ích cho bạn ha. Rồi chúng ta sẽ qua kỹ thuật số 5, kỹ thuật cuối cùng trong bài ngày hôm nay. Đó là kỹ thuật chặn đảo thủ. Bây giờ là chúng ta cái thế số 4, chúng ta nâng cấp của số 4 ra số 5. Đây, số 5 đó là thủ trên dưới cuộn đảo thủ. Nghe hơi khó hiểu đúng không? Này, thủ trên dưới rồi cuộn một vòng, đảo qua. Cuộn một vòng, đảo qua, cuộn, đảo qua. Bạn nhìn trước là mình chỉ hướng dẫn nha. Này, kỹ thuật số 5. Đây, số 5 nhé mọi người. Rồi bây giờ sẽ hướng dẫn cho các bạn kỹ thuật số 5. Nó giống số 4, thêm một cái cuộn tay. Đảo, bạn chặn lên số 4. Đây là kỹ thuật số 4, thủ trên dưới. Sau đó thả cây trên ra, thả cây trên ra. Cây dưới này, cây dưới đưa ra này. Cuộn một vòng ngược lên. Này, bạn cuộn ngược lên nhá. Lại nha. Đang vậy nha. Thả cây trên, cuộn một vòng, đảo qua bên này. Thêm cái cuộn một vòng thôi, nó khác thêm cái này. Thả cây trên, cuộn một vòng, đưa lên. Cuộn một vòng rồi đưa lên. Thả cây trên, cuộn một vòng, đưa lên. Thả cây trên, cuộn một vòng, đưa lên. Nó dễ không mọi người? Này, cuộn lên, cuộn lên, cuộn lên, cuộn lên. Đó, mình làm chậm này mọi người nhìn nhá. Lên, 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 lên. Làm nhanh thì nhìn nó ảo lắm, làm nhanh thì nhìn nó đẹp. Này, lên. Này, làm nhanh này. Đó, thì thế ảo không? Đúng không? Đẹp đấy. Những kỹ thuật này nó căn bản, nhưng nó là những kỹ thuật nòng cốt, là nền tảng để khi mà chúng ta đánh côn nhị khúc. Nói thật là bạn cầm cái côn nhị khúc đúng không? Ông chỉ đánh 5 kỹ thuật ngày hôm nay mình chỉ cho các bạn thôi là nhìn ngầu là vãi rồi đấy, đúng không? Đây, bạn cầm côn, bạn không cần học cái gì nhiều luôn, bạn chỉ cần đánh 5 cái của ngày hôm nay thôi là thấy ngầu. Bạn cầm vô. Đúng không? Đó, 5 kỹ thuật ngày hôm nay đấy. Nhìn nó ngầu không? Đấy, khi mà bạn đánh tốt đấy, nhìn nó đẹp trai lắm. Mình làm lại này, đảo này, đây này. Đảo này. Đó là 5 kỹ thuật đó. Đó. Hôm nay đó, bài của chúng ta sẽ dừng tại đây. Bạn tập tốt thì bạn sẽ đánh nhanh được, kết hợp 5 kỹ thuật vào, nhìn rất là đẹp ha. Rồi, chúc các bạn tập luyện thật là vui nè, đạt hiệu quả. Nếu mà bạn có gì thắc mắc mà bạn không hiểu hay là bạn nhìn không rõ hay gì đó thì bạn hãy bình luận phía dưới clip. Mình sẽ cố gắng càng ngày càng sản xuất những cái nội dung nó hay hơn, hấp dẫn hơn, cũng như là đạt hiệu quả để các bạn dễ hiểu, dễ tập nhé. Rồi, nếu bạn thích thì bạn cho mình xin một like, rồi đăng ký kênh YouTube Vinh Công Phu. Cũng như là chúng ta đang có chương trình học võ online miễn phí hoàn toàn nhé, lúc 18 giờ mỗi tối trên kênh này, kênh YouTube Vinh Công Phu cũng như trang Facebook cá nhân. Rồi mời quý vị và các bạn chúng ta cùng theo dõi tập luyện. Nếu mà các bạn muốn học trực tiếp 18 giờ học đến 19 giờ 15 ha. Rồi tạm biệt và hẹn gặp lại trong những clip tiếp theo.